Rong xe tỏ giải nên sẽ đợi là trong đời cho video nó. Cú mua bê tụp không dư và là hai trò của hai tè là xa cờ Lumika. Để có cuối cho video trong là cờ Lumika nó của thiết lý mốt cho video nó cho lòng qua. Cho video nó nếu hai đàn hình của Lumika chạy của Hmong. Nên họ sầu trở lên tới thế cỡ này cho Lumika trong tua thế cỡ này họ bao mốt chạy của Hmong. Bê sĩ trong lòng tàu. The Lost Love. Sắc kế lụa ploller. These things happened to me nearly 10 years ago. Cho nó nữ chỉ đâu cũ cầu sông thâu lo là. I live in a city, but the city was hot in the summer. Cú nhớ tới hồn đông. Tất sự hồn đông thầu chân tu sọ trên sự sọ hàng lì. I want to see the country. Cú thi lì xa mù bỏ bể ya xa, bể to xia. I want to walk in the woods and see green trees. Cú xa mù thâu kế tỏ tế hà rộng. Em mù bỏ tên tông rốt xia. I had a little red card. And I had a map too. Cú mua ý lưu chê lia mê mê. Thế cú họ mua ý đầy đợi trái kế thế. Ôi hãy đầy phần thi. I drove all night out into the country. Cú thi lý trả chế mù ý mò một đôi bể to xia bể ya xa. I was happy in my car. Cú trả chế mù mà ô đồ cú ca xia khẩn gầu. I had a very good summer that year. Lúc xong đỡ. Lúc chân tu sọn đỡ nữ trong hàng trò cú. The country was very pretty in the early morning. Thổ sân gió mà bể tê ya xa nó rồi rong câu khẩn gầu lì. The sun was hot. And the sky was blue. Luôn hú nữ cú khẩn lì. Thế sọn tu mà xia lù sư. I heard the birds in the trees. Cú nó nông qua rờ tỏ tên tông tua. And then my car stopped suddenly. Thằng đó kia. What dog lũ chết lì tua kia. What's wrong? I thought. Cú thế lì xa kia tìa. What chả dog lũ chết lờ. Oh dear. I haven't got any petrol. Oh đùa. Cho tư ta lì lửa là xa. Now I'll have to walk. Ta chỉ nói chê của tao một cái tờ xứ lồ. I'll have to find a town and buy some petrol. Của tao muốn chế rồi chế cho tao yếu cho lồ. But where am I? Ta chỉ mà của họ nhớ khó tư lờ. I look at the map. Của thế lý mua đánh tờ khế kế là sai. I wasn't near a town. Cú tôi chỉ nhớ ra ilu rõ lò lì. I was lost in the country. Cú tôi bông rong bố bể to xế nó lửa là xa. And then I saw the girl. Chị thôn đó kia của họ bỏ ít tu lồng gâu. She walked down the road with flowers in her hand. Nữ tôi tao kể nà kể. Thiên tờ nữ sát tề tuổi cho ba. She wore a long dress. And her hair was long too. Nữ nãy đại tiết nên tế. Thiên nữ dập lo hầu lò cũng nên tế thìa. It was long and black. And it shone in the sun. Nữ dập lo nên tế theo đu cho đã chì. Theo luôn hú chì tôi mà ở trong nữ dập lo chì cho đã chì. She was very pretty. Nữ rồi rong gâu cơ. I want to speak to her. Cú xa môn đó nữ thả. So I got out of my car. Chị cú thiết lý tờ hầu cú lúc chơi lò. Hello, I said. Cú thiết lý hai tìa. Nhớ rõ. I'm lost. Where am I said. Cú bóng rong lờ. Ít tờ xin nó cú nhớ khó tư. Cú thiết lý hai linh tần gì. She looked afraid. So I spoke quietly. Rong cú lý nâng chân trai cú. Cú thiết lý hai lùm mò rõ cho nữ. I haven't got any petrol. Where can I find some? I said. Cú thế là hai đôi nữ hai tìa. Cú lúc chết cho ta lờ. Ê cú yêu muốn thiết cho yêu khó tư. Her blue eyes looked at me. And she smiled. Nó lúc khó mua và sẽ xế rồi rong gông đỡ. Thế linh dìa tôi đâu cú. Thế lùa nhà đâu cú. She's a very pretty girl. I thought. Cú thế là xa kết đâu cú lúc xế hai tìa.
Cha nữ ya itu longo jongo luoli. I do not know, she said. Nữ thiên lý tế hai tia. Cụ tôi chỉ bảo thế. Come with me to the village. Đó cũng một tập lúc rồi mà. Perhaps we can help you, she said. Thế rồi sau đó, bé cụ yo bắt đầu có thế. Nữ thiên lý hà linh đó. I went with her happily. And we walked a long way. Cụ rong xế London nữ mù. Ta chỉ ước cụ tàu kể mùn đế cơ lý thế. There isn't a village on the map, I thought. Cụ thế lý xã kia đâu cụ lúc xế hai tìa. Tôi chỉ muốn ilu rồi nhớ trò hồ đại nợ khen nó lý ná. Perhaps it's a very small village, she said. Nữ thế lý tế hai tìa. Tế rồi trên nữ ilu rồi mê mê sư. There was a village, and it was old and pretty. Thằng gái một giờ, cô mua ilu rõ thiệt thiệt. Nếu cô cú lờ, ta chỉ cô rong gạo thiệt. The houses were black and white, and very small. Cho chị ấy cho chị đỡ chị đu sư. Thiệt thì cho chị mê sư. There were a lot of animals. In nhìn tờ mà mua chia cho chống cơ lì. The girl stopped at her house and smiled at me. Tôi không có nợ thiết lý muốn đề cho nấy lúc chị. Thiết luôn nhà trọ đồ cụ. Come in, please, she said. Nữ thiết lý hai đồ cụ hay tìa. Thôi cho con gà lo chị. I went in. Cụ thiết lý một trọ hồ chị. The house was very clean, but it was strange too. Lúc chị mà hú cơ lì. Ta chỉ mà nữ cụ giật giở cơ lì thiệt. There was a fire and some food above it. Nếu mua ilu chú tơ, thế họ mua cho ngay cho một khá sát sổ thế. I felt hungry then. Thằng đó, tôi đâu cũng nói cho chạy bla. That's strange, I thought. Cô thế là sao đâu của hai tìa. Tôi chả yốt sao ô lua lý. They cooked the food over a wood fire. Lỡ chẳng cháu tơ ô lỡ tê rô mỏ. Perhaps they have no money. Thế rồi chê giờ lỡ giật giò nhẹ chỉ mua nhẹ sư. I met her father and mother, and I liked them. Cô tông chỉ nữ sĩ thế nữ nè. Cô nhẹ gỡ thế. They were nice people, but their clothes were strange. Lỡ giờ nên rư rong cơ lì. Ta chỉ mà lỡ giờ không giờ giật giở cơ lì thế. Sit down, said the old man. Nữ sĩ thế lại tìa. Rau ma. Are you thirsty after your walk? Nên tôi kể là sẽ có bọn khế đây thế. He gave me a drink, and I said, thank you. Nữ sĩ thế lại mỗi tôi khó đây được cụ. Cụ thế lại hai tìa. Wow chào. But the drink was strange too. Ta chỉ khó đây là cụ giật giở cơ thế. It was dark brown and very strong. Khó đây nếu mua gìn đo. Thế nên tuần xe mua gì chú mua rò. I didn't understand. Cô chính khá xế lý lờ. But I was happy there. Tất nhiên mà cô ở đó cô cứ cá xế cơ lý thế. I asked about the petrol. But the old man didn't understand. Cô thế lý nụ cho cho cho. Tất nhiên mà nữ sĩ cô chính khá xế lý. Petrol? He asked. What is that? Nữ sĩ thiên nụ hai tìa. Cho. Ini ada chi. This is strange, I thought. Cô thế lý xá tì ở hai tìa. Tên nói chả dỗ cháu ở lua lì. Then I asked, do you walk every day? Chị cô thế lý nụ hai tìa. Bây giờ này một cái tàu xuất xuân hú sư. The old man smiled. Oh no, we use horses, he said. Thọ cô nụ linh đợi chị. Nữ sĩ thế lý luôn nhà đồ của hai tìa. Oh, cô chỉ cho thế. Bé chay nàng sư. Nữ sĩ tế của linh đợi. Horses, I thought. Horses are very slow. Why don't they have cars? Cô thế lý xa hai tìa. Chay nàng. Nàng ấy khánh ngủ lô lô. Ôi chà lô họ chỉ sĩ chay. But I didn't say that to the old man. Ta chỉ cô xa lý sư của cô chỉ hai tô nữ sĩ thế.
I felt happy there. I stayed all day, and I ate dinner with them that evening. Thầu nhon đỡ của cá sữa cơ, của nhỏ ý nung gầu, chỉ mong đỡ của đỡ là nó mò thia. Then the girl and I went out into the garden. Chỉ của thia tụi lông gông đỡ, ước thiết li tàu tờ muốn đỡ va lờ. The girl's name was Mary. Tụi lông gông đỡ luôn bê hùa Mary. This is nice. We like having visitors. We do not see many people here, she said. Tụi lông gông đỡ thiết li hai tìa. Li no trong hàng li. Bé nhờ có một khối tôi say bé. Bé chỉ cho bỏ tin hành tuần là no kia li. We spoke happily. Ước she thả cả xe lưu. She was very beautiful. Nữ mà rong gọc kia li. But after a time, ta she in your place, she began to talk quietly, and her face was sad. Nữ chỉ li thả lưu cho chúa là họ nữ oán dây muôn chầu ta. Why are you sad? I asked her. Cô thiết nữ nữ hai tìa. Ơ chà, con dây muôn chỉ đến chầu ta lấy là. I cannot tell you. You are only a visitor here. Cô khét tao đâu có. Có chữ ý tụi nên tôi sát bé nữa nó xứ. We have to say goodbye tonight. You have to go now, she said. Ui chủ tao xin dạy mà nó. Có chủ tao mua tao xin nó. Nữ hai đến đó. I didn't understand. I love her. I knew that. And I want to help her. Cô chính ca xía li. Cô chỉ li nhẹ nữ là. Cô báo lên đó. Thế cô sắp bán nữ. Why did I have to go? Như vì đi cha cô thế là chủ tao mù. But Mary said again in a sad voice. Ta she Mary đã cá với lúc xuân chân trái hai tìa. You have to go. It is dangerous here. Có như chủ tao mù. The non nữ bỏ xí hành ly. So I said, I'll go to the next town and find some petrol. Then I'll come back. Chị cô thế là hai trò nữ hai tìa. Nhớ lý chị cô yêu một trò lúc rõ toàn đây. Cô muốn thế cho yếu trò. Cô mà trò cá lò. She didn't speak. Nữ chị hãy lò lù lì là. I love you, Mary. I said. Cô thế là hai trò nữ hai tìa. Mary, cô lúc có. And I will come back to you. You won't stop me. Cô mà lý trò cá lòng chỉ có. Có yếu chẳng chỉ tao cô. She said goodbye to me at the door. Nữ thế lý nhớ nữ khỏi trong xa cô. Her face was sad. Nữ luôn chơi mua chỉ hàng. And I was sad too. Cô là chỉ ý à thea. I didn't want to go. Cô chỉ xa mù kia li. It was midnight. Thằng đỡ tí ý ta mò lờ. The night was very dark. But I walk and walk. Thọ trông đun đờ mà cho cháu đun dĩa sư. Ta chỉ cũng mà trôi ra một ta rò là sư. I was very tired when I saw the lights of a town. Thọ cũng bỏ kia cho tánh tới lúc rồi gì cũng tư xa cơn gầu li lờ. I found some petrol. And then I asked the name of the village. Cũng thiết li muốn thiệt tới cho. Thế cũng thiết li nụ cho lúc rồi tỏ luôn bề. But the man at the garage gave me a strange look. Ta chỉ tụi yêu nhớ đời khó chơi sạch tròn đỡ. Nữ thiết lý sai cụ chớ cho đó chi. What village? He asked. Nữ thiết lý nụ hai tìa. Lúc rõ từ nà. I told him about the village. Cụ tiết thả lúc rõ nữa khét cho nữ. I told him about the old houses and the people with strange clothes. Cụ tiết khét nữ cho trẻ của cụ thiết cho tin hình ổn hạ không nhật chớ đỡ. Again, he gave me a strange look. Nữ thiết lý đã cá sai cụ chớ đùa thế. He thought. And then he said. Nữ xã ý nhập lìa. Chê nữ thiết lý hạt tìa. There was a village there. But it isn't there now. Thổ ú yên mùi lúc rồi nhó tỏ. Ta chỉ nữ tí chỉ nhó tỏ là. There are stories about it. Strange stories. Cú mùi ý cho đá nâng hay cho lúc rồi đỡ. Cho đá nâng đỡ nữ chớ cơ li. What do people say about it? I asked. Cú thiết lý nụ hạt tìa.
tin nâng hà lý cha cho nửa lúc ròn đờ. He didn't want to tell me. But then he said, nếu cô chỉ xác hết đâu cụ thế, ta sẽ mà nửa thế lệ hai tìa. There was a big fire in the village. Everybody died. Thảo u, lúc ròn đờ chỉ lý trâu cụ nhiệt ta lờ. Ô đô số lên số tụ tua ta li. There aren't any people or houses there now. Ta chỉ nói những chỉ mới ít lúc chế lời ít tu nâng nhớ tàu lúc rò tàu li lờ. How did it happen? I asked. And why? Cụ thế li nô hai tìa. Nếu họ chỉ tao li cha. Thế giờ vì li cha nó. Oliver Cromwell killed them, he said. Nếu thế li hai tìa. Giờ nhớ Oliver Cromwell tua lỡ. He was angry with the villagers because they helped the king in the war. Nếu bao tờ tôi cho nên dây ròn đỡ. Vì đó khó thổ cho lời ba tù hóa tài. I couldn't speak. Cụ chỉ bảo hai đã chỉ lý lờ. This isn't right, I thought. That war happened 350 years ago. Cụ thế lý xa hai tìa. Nếu chỉ dò là bó. Khó cho đỡ. Tôi chỉ xì tao bê bùa chỉ cho xong thâu lo lờ. Then I remembered the strange clothes. The long hair. The food on the fire. In the old houses. And I remembered too about the horses. Chỉ thôn đời của thế đi do tao là cho không cho giật sợ. Là cho lâu nên tệ. Thế cho ngay khá sổ lô tờ. Thế cho trẻ cú. Thế của thế linh do tao cho lời chọn này. But I don't understand, I cried. I saw the people in the village. I spoke to some people there. Cụ thế lê hai tìa. Ta sẽ cụ chính ca xe lì. Cụ tư bỏ kia cho tín năng thế lưu rò. Cụ chẳng tao xua lưu hai lưu rò cho tín năng thế ná. The man looked quickly at me and then spoke. Chỉ tụi xin năng đỡ thế lì trọ cá sai kia cụ. Thế lì trọ cá hai tìa. There's an interesting story about the village. Nếu mua ý ra đã năng rơ rong hay sao lúc rong đỡ. For one day every 10 years, it lives again, but only for one day. Suốt xóa cầu xong mà mua ít nu. Lúc rong đỡ đã cá trừ xì là trong đỡ. Ta xì nữ chưa trừ là nhỏ ít nu cầu sư. Then it goes away again for another 10 years. Chỉ nữ đã cá plọ một cầu xong đua thế. On that one day, you can find a village. Nhớ tuần hôn đỡ, có thể lý dụ bỏ lũ rò. But you have to leave before morning, or you will never leave. Ta chỉ có chủ tờ nở lũ rò đỡ one day can do. Giờ chỉ lý chế có tờ tao lo lờ. Can this be right? I thought. Perhaps it was. Cụ thể xa ra tìa. Còn đã bố một tránh tiền này. Thế rồi cũng mua thế à? Mary said, you have to go. She loved me. But she said, we have to say goodbye. Mary tức tao hai đôi cụ hai tìa. Có cụ chủ tao mù. Nếu yên lưu cụ. Ta chỉ mà. Chủ tao xin dạy. She was afraid for me. Now I understand. I thought. Cụ thế là sao hai tìa. Ta chỉ nói của mang gà xia. Tôi giờ nữ thơ cụ. I went back to the village, but it wasn't there. Cụ thế đã cá một đôi tàu lũ rò. Lò chỉ bỏ nhá tàu lờ. I looked again, but I couldn't find it. Cụ đã gắn thịa lò, cũng thịa chỉ bỏ li lờ thịa. I saw only flowers and trees. Cụ chụp bỏ ba thịa hàn đông ngầu ngầu lờ sư. I heard only the sound of birds in the wind. Cụ chụp nó xuống nông thịa, tê xuống chùa tên đời lờ sư. I was very sad. Ô đâu cụ tu xế hành. I sat down on the ground and cried. Cụ thế lệ qua rộn đô hồ à. I will never forget that day. Nún ta ơi, yo chỉ muốn núp lo hồ cụ lúc xế mù. I remember Mary, and I will always love her.
Cú yên ở chìn trong Mary chia. Thế cú yên ở lúc nữ tham huli. Now, I only have to wait 2 months. Nhớ linh tờ. Cú cho tao tao ớt linh gì là sư. The village will come back again. Lúc rồi yo ta cá chữ tua. On the right day, I will go back. Lọt sao đâu nụ nữ chữ. Cú mà lý ta cá mù. I will find her again. My love with the long black hair. Cú mà lý muốn thiệt nữ đùa. Muốn thiệt tùa plau nên tế đu đun tờ đùa. In this time, I will not leave before morning. I will stay with her. Dầu no, giờ căn thu lò của chỉ tàu kia lo lờ. Của yên thân nữ nhỏ.